Ô, cái xe kia rồi. Lắc quá. Ôi dồi ôi, đâm vào ta ly. Nhìn thế nào? Cái xe này nó mất lái. Đâm vào cái xe này. Lại đâm tiếp vào. May lại vừa đến con. Ô, cái xe kia rồi. Lắc quá. Ôi dồi ôi, đâm vào ta ly. Nhìn thế nào? Cái xe này nó mất lái.